là tôi cho mình hôm nay tôi sẽ unbox quà nha. Là quà nha. Unbox thăm này. Thì lắm. Này là quà của bạn tôi nha. Trong tầm này có 3 thứ luôn. Đó là như là bức thư này. Mình sẽ đọc bức thư trước nha. Bạn này là bạn chuyển trường như bạn Tân Hậu nha. Chúc bạn thân vui vẻ ở lại. Tôi phải chuyển trường rồi, yêu cậu chăm chỉ ký học. Ok. Cái chữ ký của nó hơi xấu nhỉ. Thôi inbox quà thôi. 3 cái này tôi sẽ chồng inbox trước. Cái này là mình chỉ inbox ra. Inbox cái này trước. Inbox cái này nhìn. Inbox. Oh my god. Rất là nhiều ấy. Xin váy. Cái này lần đầu quay hơi lính hay lắp bắp mình không cảm nha, đó là từ mình sẽ lấy hàng. Oh my god. Cái thứ này đi. Inbox cái cuối cùng. Biết là sẽ là gì. Ok. Rose, oh my god, trời ơi, biết là tôi thích nó không? Trời mấy vãi. Thành quả này sticker của hết trên này rồi. Bye bye, hết clip rồi.